người Hà Nội rất là gắn kết với cây cầu này. Bởi vì từ cách đây hơn 100 năm đó, muốn băng qua sông Hồng phải đi bằng ghe, bằng thuyền, chèo, đò, tất cả đi băng qua sông Hồng rất là nguy hiểm. Thì khi mà người Pháp họ bắt đầu họ xây dựng cái cầu này đó, thì nó sẽ trở thành một cái mối giao thông mà cần thiết cho người Hà Nội để băng qua sông Hồng. Lúc đó họ không còn phải đi ghe, đi xuồng, đi thuyền để băng qua sông Hồng nữa, mà đi cây cầu này, xe lửa, xe hơi, tất cả mọi thứ giao thông đi qua cây cầu này để đi ra hướng Bắc của Hà Nội. Nè, cái cầu này mà mình nhảy lên là nó tưng được nè. Có nghĩa là sức nặng của Vân Sơn thôi đó là có thể làm được cái cầu chút ít đây nè, đừng nói xe cộ chạy. Xe cộ nó chạy gì đó là mình cảm giác là cái cầu nó đang rung như thế nè. Rung là nghe. Rung. Còn thân cầu nó rung lên. Thương quá. Nó giống như là những cụ già 80-90 tuổi vậy đó. À đúng rồi, cụ này cũng 102 tuổi đây, xây dựng năm 1902, bây giờ là 112 tuổi rồi. Cái cụ này nè, cụ Long Biên, cái cụ cầu Long Biên này là 112 tuổi rồi. Đó, thành ra đó, mỗi lần mà xe cộ chạy nhanh là qua mà nhanh đó là mấy cụ mà rung lên như nè. Tuổi già sức yếu. Thành ra bây giờ phải bồi dưỡng cho mấy cụ dữ lắm. Bồi dưỡng cho cái cầu Long Biên này để mà giữ nó lại. Nếu mà không bồi dưỡng thì không bao giờ chịu nổi đâu. Cái này là không có thời gian, sẽ không bao nhiêu lâu nữa thì có thể là nó sẽ rụng, gãy rụng rồi mất. Uổng quá ha. Vì thế cho nên cây cầu Long Biên này nó là một cái nguồn cảm hứng cho rất là nhiều anh chị em nghệ sĩ. Vân Sơn cũng vậy. Hôm nay Vân Sơn 6 giờ sáng bước ra tới cầu Long Biên. Vân Sơn muốn tìm cái cảm hứng để bắt đầu 3 ngày có mặt tại Hà Nội, để cùng với lại quý vị chúng ta trải nghiệm những cái hay, những cái lạ, những cái đẹp của thành phố ngàn năm tuổi này. Ở ngay địa điểm này là một cái nơi có thể nói là bận rộn nhất của thành phố Hà Nội. Phía sau Vân Sơn, quý vị vẫn còn thấy cây cầu Long Biên ở đó. Thì ở dưới chân cầu Long Biên có một cái chợ đầu mối rau củ quả. Cái chợ đầu mối này sẽ cung cấp toàn bộ tất cả những rau củ quả cho thành phố Hà Nội, cho người dân Hà Nội. Phía bên phải của Vân Sơn ở đây là một cái bến xe bus, mà cái bến xe bus này nó bận rộn vô cùng. Lúc nào người ta cũng đứng tấp nập chờ xe lên xuống xe bus này. Ngay phía sau lưng Sơn là cái con đường Yên Phụ. Con đường này là con đường chạy dọc theo cái bờ đê sông Hồng của ngày xưa cho đến bây giờ. Đặc biệt con đường này đó là vào năm 2010, có nghĩa là vào lúc kỷ niệm 1000 năm Thăng Long, thì thành phố Hà Nội đã có một cái sáng kiến là làm một con đường gốm sứ dài theo bờ đê này. Và ở đây là tất cả những cái suy nghĩ của các em bé sống trong thành phố Hà Nội, những bức tranh vẽ của các em bé, cho đến những cái người sáng tác về những tranh gốm sứ, và kể cả những họa sĩ nổi tiếng của Việt Nam chúng ta, kể cả nhiều nhà tài trợ, họ cùng với nhau để làm thành một con đường gốm sứ. Và hy vọng rằng con đường gốm sứ này sẽ trở thành con đường gốm sứ dài nhất thế giới và sẽ được ghi vào kỷ lục Guinness. Nhưng mà khi hoàn thành, bên hội Guinness họ đến họ đo, họ công nhận rằng đây là con đường gốm sứ dài nhất thế giới nếu mà cộng lại với nhau. Chứ nếu mà để mà liên tục trở thành con đường gốm sứ dài nhất thế giới thì không phải. Tại vì nó có những cái phần đứt đoạn. Thí dụ như sau lưng Vân Sơn đây, quý vị sẽ nhìn thấy được là cổng vào chợ Long Biên nó không có nối liền với nhau. Thành ra bên hội kỷ lục Guinness họ không công nhận rằng con đường gốm sứ trên con đường Yên Phụ này là con đường gốm sứ dài nhất thế giới. Đó là một điều rất tiếc cho Việt Nam chúng ta. Đến đây để mà nhìn thấy được tất cả những sinh hoạt của người dân Hà Nội. Đến đây để nhìn thấy được tất cả những cái cảnh rất là sôi động của một ngày mới bắt đầu cho thủ đô Hà Nội.
Từ hồi xưa đó thì nơi đây được gọi là hồ lục thủy. Vì nước trong hồ này lúc nào cũng xanh trong một màu lục rất là đẹp. Mãi đến thế kỷ thứ 15, sau khi mà đất nước ta đã đại thắng quân Minh, thì vua Lê Lợi trong một lần dùng thuyền để đi dạo trên con hồ này, và ngài đã có cái dịp hoàn lại cái thanh Thuận Thiên Kiếm, thanh kiếm mà ngài đã cùng với lại toàn dân lúc đó đánh thắng quân Minh để giành lại độc lập tự do cho đất nước Việt Nam chúng ta. Thì sau cái sự kiện đó, hồ này được đổi tên là Hồ Hoàn Kiếm, hay còn được gọi là Hồ Gươm. Hiện nay thì Hồ Gươm đang nằm ở giữa lòng thành phố Hà Nội, nơi mà tập trung rất là nhiều những danh lam thắng cảnh cũng như là những sinh hoạt đặc biệt của người dân thành phố. Nơi mà không có một người du khách nào một lần ghé thăm Hà Nội mà không ghé thăm Hồ Gươm. Hôm nay Vân Sơn mời quý vị cùng với là Vân Sơn chúng ta đi một vòng bờ hồ để xem những danh lam thắng cảnh và những sinh hoạt của người dân trong thành phố ngàn năm tuổi. Đây là những cái người họa sĩ đường phố, họ đã ngồi đây vẽ tranh cho tất cả những du khách đến đây, vẽ truyền thần. Mỗi bức tranh gì chỉ có 100.000 thôi, 100.000 tính ra khoảng chừng chưa được $5. Trong vòng 15 phút sẽ có bức tranh. Em tên gì? Phương. Phương ở đâu qua? Canada. Montreal. Dạ. Nói tiếng Pháp. Nói tiếng Pháp. Ok. Chúng ta nói tiếng Pháp. Parlez français. Parlez français. Ok, đây là Phương, một người du khách đến với lại thủ đô Hà Nội, đến từ đất nước Canada ở tiểu bang Montreal. Chào mấy người khán giả của Vân Sơn. Dạ, chào mấy. Trong này là có bố mẹ của Phương đang xem á. Có muốn nói gì bố mẹ không? Chào bố mẹ. Mẹ khỏe không? Tại con đi cũng 3 tháng rồi. Đi 3 tháng rồi. Dạ, đi chơi 3 tháng vậy rồi. Bố mẹ có nhớ không? Chắc Chắc nhớ dữ lắm. Dạ. Ok, take care. Bye bye Vân. Đây là Tháp Bút. Tháp Bút là một di tích lịch sử nằm ở trong một cái quần thể danh lam thắng cảnh trên bờ hồ Gươm. Vì sao người ta gọi là Tháp Bút? Đây là một cái ngọn tháp và ở trên ngọn tháp đó là mô phỏng một hình dáng của đầu của cái ngọn bút lông. Bút lông là cái cây bút mà hồi xưa mấy ông thầy đồ hay ngồi viết chữ nôm đấy. Tháp Bút được đặt ở đây để tượng trưng cho cái sự tôn sư học đạo, tượng trưng cho sự trí thức của thành phố Hà Nội. Và một cái điều đặc biệt đó, tất cả mọi người biết Tháp Bút được đặt trước đền Ngọc Sơn. Nhưng mà bút mà không có mực thì làm sao viết được. Mọi người biết Tháp Bút đặt ở đây nhưng mà nghiêng mực ở chỗ nào? Không ai biết. Rất ít người biết nghiêng mực nằm chỗ nào. Hôm nay Vân Sơn sẽ chỉ cho quý vị biết cái nghiêng mực để cái ngọn bút này có mực để viết những cái bài thơ hay lên trời nằm ở chỗ nào. Đi theo Vân Sơn để biết được nghiêng mực nằm ở chỗ nào. Đó là cái nghiêng mực. Cái nghiêng mực là cái vật thể mà hình phân nửa trái đào, ở dưới có 3 con cốc đội lên vô một cái nghiêng mực. Thì theo như là tương truyền đó, thì hồi xưa khi mà ông cha ta dựng nên cái tháp bút và cái nghiêng mực, thì vào một cái ngày nào đó, thời gian nào đó trong một năm, thì cái ánh nắng nó sẽ chiếu xuyên qua cái tháp bút và cái bóng của tháp bút sẽ chấm vào trong cái nghiêng mực. Đó là theo truyền thôi, nhưng hiện nay thì không có ai chứng minh được cái ngày đó là ngày nào, giờ đó là giờ nào hết. Bởi vì hiện nay cây cối nó mọc tùm như vậy, không có bao giờ mà cái tháp bút nó có cơ hội nó chấm được vào cái nghiêng mực một lần nữa. Nên ra bây giờ chúng ta không thể chứng minh được đó là ngày nào, không tìm được ngày nào. Bây giờ chúng ta hãy vào đền Ngọc Sơn để tiếp tục viếng thăm đền Ngọc Sơn. Đây là đền Ngọc Sơn. Từ khi mới xây dựng đó thì không gọi là đền Ngọc Sơn mà gọi là chùa Ngọc Sơn. Bởi vì nơi này từ hồi thời xưa là thờ các vị Phật cho đến đời nhà Trần. Thì nơi này kiêm thêm các công việc như là thờ các linh vị của những vị danh tướng có công với đời nhà Trần, ví dụ như là Đức Thánh Trần Hưng Đạo. Thì từ lúc đó đổi qua không gọi là chùa Ngọc Sơn nữa mà gọi là đền Ngọc Sơn.
Đền Ngọc Sơn từ thời đó thì chỉ tất cả những người dân muốn ra thăm đền Ngọc Sơn đó phải đi thuyền qua, đi đò qua để thăm đền Ngọc Sơn. Nhưng mà đến vào những năm 1865 thì một người thiết kế rất là giỏi của thời đại đó là ông Nguyễn Siêu đã thiết kế thêm cầu Thê Húc, tháp bút và nghiêng mực. Kể từ đó, cầu Thê Húc, tháp bút, nghiêng mực và đền Ngọc Sơn trở thành một cụm danh lam thắng cảnh nổi tiếng của Hồ Gươm cũng như của Hà Nội. Khi mà du khách đến với lại Hồ Gươm thì không có ai không có một lần mong muốn được nhìn thấy cụ rùa nổi lên. Nhưng mà rất tiếc một điều rằng Hồ Gươm chúng ta thì hiện nay chỉ còn có một cụ rùa còn đang sống trong này thôi. Mà không phải cụ rùa này ngày nào cũng nổi lên, giờ nào cũng nổi lên cho chúng ta chiêm ngưỡng. Thành ra khi mà du khách đến với lại Hồ Gươm muốn tìm hiểu thêm về một cái giống rùa quý hiếm của Việt Nam và trên toàn thế giới thì quý vị có thể đến với đền Ngọc Sơn. Nơi đây có một cái tiêu bản của một cụ rùa đã mất vào năm 1967. Thành phố Hà Nội đã mang cụ rùa lên đây để cho người dân, người khách du lịch người ta đến đây, người ta muốn tìm hiểu thêm thì họ có thể tìm được cái tiêu bản này ở ngay trong đền Ngọc Sơn. Đây là cây cầu Thê Húc. Cái cầu Công Húc bắt từ ở bờ bên kia vào đến đền Ngọc Sơn. Hai bên là được sơn son thiếp vàng. Ở dưới hồ, nước hồ là xanh như ngọc bích. Cái cầu Thê Húc này được thiết kế và xây dựng vào năm 1865 bởi nhà thiết kế rất nổi tiếng thời đó là ông Nguyễn Siêu. Sau khi ông thiết kế cây cầu này xong đó thì người dân không cần phải đi đò qua để mà thăm viếng đền Ngọc Sơn nữa, mà chỉ cần một vài bước thôi là đi vào đền Ngọc Sơn. Hồi xưa đó muốn qua đền Ngọc Sơn đó là phải đi đò qua chứ không được đi như vậy đâu. Và nó trở thành một cái danh lam thắng cảnh của Hồ Gươm cũng như là của Hà Nội, rất đẹp. Thành phố Hà Nội từ ngày xưa đó đã nổi tiếng là một thành phố thanh bình, tĩnh lặng, nhẹ nhàng, lịch thiệp. Nhưng ngày hôm nay vì cái sự phát triển rất là nhanh chóng cho nên xe cộ, con người, tất cả mọi thứ vội vã, ồn ào. Thành ra khi mà du khách hay là tất cả mọi người đến với Hà Nội và ra đền Ngọc Sơn thì mới tìm được cái cảm giác Hà Nội tĩnh lặng và thanh bình. Vì vậy khi chúng ta đến với Hà Nội nên đến với đền Ngọc Sơn để tìm được cái không khí mà ở thành phố náo nhiệt kia ít khi tìm thấy. Kính thưa quý vị, đây là tháp rùa, là một điểm nhấn đặc biệt, là một cái di tích lịch sử trong quần thể danh lam thắng cảnh của Hồ Gươm. Theo như sự tìm hiểu của Vân Sơn đó thì tháp rùa được xây dựng vào khoảng năm 1886 bởi một cái người thương gia rất giàu có của thủ đô Hà Nội vào thời Pháp thuộc. Ông ta định xây cái tháp này lên để mà đặt cái ngôi mộ của cha mình ở trong đó. Bởi vì ông ta tìm hiểu là trong một cái gò đất nổi lên giữa Hồ Hoàn Kiếm thì đây là một cái vùng đất rất là linh thiêng. Nếu mà đặt ngôi mộ cha mình trong đó thì tất cả đời con cháu sẽ phát vĩnh viễn. Và sau khi ông ta xây ngôi tháp này xong thì chính quyền thời đó không cho phép ông ta đặt cái ngôi mộ của cha mình trong đó. Và vào thời đó thì nước Pháp họ mới đặt một cái pho tượng. Cái pho tượng mà người dân thời đó gọi là bà Đầm Xòe. Nhưng mà thực ra đó là cái pho tượng của nữ thần tự do. Vào khoảng năm 1886, 87, 88 đó thì nước Pháp đã tặng cái pho tượng đó cho nước Mỹ và cho một vài nước khác, trong đó có nước Việt Nam chúng ta. Bây giờ Vân Sơn biết được là vào khoảng năm 1886 thì người dân Việt Nam chúng ta tại Hà Nội đã chiêm ngưỡng được tượng nữ thần tự do, mặc dù là không đi ra khỏi nước Việt Nam, không cần đến New York vẫn nhìn thấy tượng nữ thần tự do đàng hoàng, mà còn gọi đó là bà Đầm Xòe nữa. Theo Vân Sơn được biết, tháp rùa có cái tên là tháp rùa ngày hôm nay đó là bởi vì
cụ rùa của chúng ta thường hay lên cái gò đất này để nằm nghỉ. Thành ra tất cả mọi người dân Hà Nội đặt cho cái tháp này là tháp rùa. Bây giờ thì chúng ta tạm rời Hồ Gươm để bước sang một cái nơi khác cũng đặc biệt lắm. Vân Sơn mời quý vị cùng với Vân Sơn chúng ta đi thăm phố cổ Hà Nội bằng một phương tiện rất đặc biệt. Okay. Đây là các anh chị em đến Việt kiều đến từ Úc, ghé Việt Nam chơi và thăm Hà Nội, thăm Hồ Gươm. Thăm Hồ Gươm xong đó thì bây giờ đi thăm phố cổ đúng không? Đi một vòng Hồ Gươm xong rồi mà đi phố cổ á, thì đi bộ nữa nó mệt. Thành ra bây giờ đó đây là một cái cách rất là hay, là đi Hồ Gươm mỏi chân rồi muốn đi thăm phố cổ thì leo lên xe điện đi. Và xe điện này á, được gọi là du lịch xanh, tại vì xe chạy bằng điện và chạy trong phố cổ. Thầy Thế sẽ giới thiệu những cái điểm nổi bật trong phố cổ, cũng như là đưa chúng ta đến những cái tòa nhà mà của Pháp để lại từ thời xưa, để chúng ta xem hết tất cả những cái nét cổ xưa của thành phố Hà Nội. Thú vị lắm khi mà chúng ta ngồi lên chiếc xe điện này thì chúng ta được đi tất cả những con phố cổ của thành phố Hà Nội. Có dịp đi bộ trên những con phố cổ, có dịp đi xe taxi, dịp đi xe trên con phố nhiều lần. Nhưng mà khi mà ngồi xe điện như thế này nè, chúng ta mới cảm nhận được tất cả những cái gì mới lạ lần đầu tiên nó đến với mình. Khi mình ngồi thì mình tiếp xúc với không khí, mình tiếp xúc với con người, tiếp xúc với tiếng động, tiếp xúc với lại những cái mùi hương của đồ ăn. Thì đó là những cái cảm xúc rất là đậm khi mà chúng ta ngồi trên chiếc xe như thế này để đi viếng phố cổ Hà Nội. Nên lắm nếu mà quý vị đến với lại Hà Nội một lần ngồi lên chiếc xe điện như thế này. Thứ nhất là chúng ta có thể đi xem được rất là nhanh, tour guide cũng có thể hướng dẫn và có thể nói cho chúng ta những cái thông tin cần thiết để mà chúng ta hiểu thêm về thành phố ngàn năm ở đây như thế nào. Thử một lần nha. Vân Sơn vừa mới thắp nhang và khấn vái ở tại chùa Một Cột. Có thể nói ngôi chùa Một Cột là một ngôi chùa có một cái kiến trúc độc đáo nhất nước Việt Nam chúng ta, và cũng có thể nói là một cái kiến trúc độc đáo nhất của tất cả những ngôi chùa trên toàn thế giới. Ngôi chùa Một Cột được xây dựng vào năm 1049 bởi vua Lê Thánh Tông. Ngài đã nằm mơ thấy mẹ Quan Âm ngồi trên đài sen, và từ ý nghĩ đó Ngài đã xây dựng nên ngôi chùa này. Và từ đó ngôi chùa này đã trở thành một cái biểu tượng của Hà Nội, của thành Thăng Long. Ngay bây giờ khi mà đưa cái ngôi chùa Một Cột này ra thì tất cả mọi người Việt Nam trên thế giới đều biết rằng ngôi chùa Một Cột này ở Hà Nội. Giống như là ở Sài Gòn thì đưa chợ Bến Thành ra vậy đó. Tiếc một điều duy nhất thôi là vào năm 1954, sau khi mà Pháp thua trận tại Việt Nam, rút khỏi Việt Nam thì đã đặt mìn và giật sập ngôi chùa này. Khi họ rút khỏi Campuchia thì họ cắt tất cả những cái đầu của những tượng Phật ở trong những cái ngôi chùa đem về bên Pháp, trưng dựng ở đó. Cái gì đem được đem, cái gì không đem được thì bắn bỏ, giật sập đổ. Thí dụ như là rút khỏi Ai Cập thì bắn bể cái mũi của cái con nhân sư chẳng hạn vậy. Thì ngôi chùa Một Cột hiện nay là được phục dựng lại bởi người Việt Nam chúng ta, phục dựng lại y như là cái mô hình của cả ngàn năm trước. Thành ra đây cũng là một cái địa điểm đặc biệt mà khi mà đến Hà Nội chúng ta cũng ghé thăm và chụp hình lưu niệm. Hiện tại thì Vân Sơn đang đứng trước cửa ô Quan Chưởng. Cửa ô Quan Chưởng hiện nay đã là một di tích lịch sử được xếp hạng. Từ thời xưa đó, khi xây thành Thăng Long thì cửa ô Quan Chưởng là một trong những cửa thành để mà kiểm soát người dân đi ra đi vào. Hiện nay thì thành phố Hà Nội đã mở rộng rất là rộng
ra khỏi thành Thăng Long rất là nhiều. Thành ra cua Quang Trưởng hiện nay nó nằm lọt thởm trong thành phố Hà Nội và coi như là một cái điểm ngăn cách giữa phố cổ và thành phố mới. Khi đến với Hà Nội chúng ta nên ghé cua Quang Trưởng để chụp hình lưu niệm cũng hay. Nhưng mà có một điều hay hơn đó là kế bên cua Quang Trưởng có một cái món ăn thật ngon. Và món ăn đó thì có lẽ chỉ ở vùng miền, ở những người ở ngoài Bắc hay một vài tỉnh ở ngoài Bắc thì mới biết được. Đó là món chả rươi. Vân Sơn ở trong Nam ra thì cũng tò mò muốn tìm hiểu và nghe nói món chả rươi rất là ngon. Vân Sơn muốn biết món chả rươi nó như thế nào và cái con rươi nó như thế nào. Vân Sơn mời quý vị cùng Vân Sơn đi thử món chả rươi. Thơm lắm, thơm lắm. Hồi nãy đó Hăng sai lắm, đề nghị là ăn thử con rươi mà nguyên con coi nó ra làm sao. Bây giờ